Giữa căn phòng đặc mùi thuốc sát trùng, giữa những tiếng máy kêu đều đều không ngơi nghỉ, một em bé bé xíu trên giường bệnh ôm chặt chú gấu bông. Thân hình ấy bị bao quanh bởi dây chuyền và thiết bị, vậy mà ánh mắt lại bình tĩnh đến lạ. Em khẽ đưa tay vẫy chào bác sĩ. Một cái vẫy tay nhỏ xíu thôi, nhưng đủ làm người lớn đứng nhìn phải quay đi lau vội khóe mắt. Nụ cười hiện lên trên gương mặt non nớt ấy không ồn ào, không gượng gạo, chỉ nhẹ thôi mà khiến lòng người nghẹn lại. Không ai biết em đang phải chiến đấu với căn bệnh gì, chỉ thấy những sợi dây chằng chịt nối vào cơ thể bé nhỏ. Điều khiến người ta day dứt nhất là em không khóc, không mè nheo, không hờn dỗi. Em ngồi đó, ngoan và lặng lẽ, như thể đang tự dỗ dành chính mình phải mạnh mẽ. Chỉ một cái vẫy tay thôi mà khiến người lớn thấy lòng mình thất lại. Chỉ ước tuổi thơ của em được vô tư với kẹo ngọt, với sân chơi, với những bước chạy dài dưới nắng. Gửi em một cái ôm thật chặt từ những người chưa từng gặp. Gửi các y bác sĩ một lời cảm ơn lặng thầm vì đã ở đó, kiên nhẫn và dịu dàng bên em. Mong một ngày không xa, em sẽ lại vẫy tay như thế, nhưng không còn giữa tiếng máy móc lạnh lẽo, mà dưới bầu trời trong veo của tuổi thơ đúng nghĩa.